Ai mà ngờ được, mới giây trước còn đang đấm nhau sứt đầu mẻ chán, thi triển đủ loại thần thông để phân định cao thấp. Thế mà giây sau, hai thế lực thù địch truyền kiếp là Mộ Lan Thảo Nguyên và Thiên Nam lại có thể khoác vai nhau thân thiết như anh em một nhà. Đặc biệt nhất chính là vị Mộ Lan Thánh Nữ của chúng ta. Khi nhìn thấy gương mặt quen thuộc của thần bóp tim Hàn Lập, cô nàng đã phải nở nụ cười méo mó và khó coi nhất trong cuộc đời tu tiên của mình. Vậy quá trình này diễn ra như thế nào? Ngay bây giờ hãy cùng kênh YouTube Review 5 phút tìm hiểu nhé! Trận đại chiến biên giới lịch sử giữa Thiên Nam và Mộ Lan rốt cuộc cũng đi đến hồi kết sau những màn thể hiện rực rỡ và đầy mùi tiền của anh Lập nhà chúng ta. Với chiến tích lẫy lừng này, Hàn Lập chính thức vang danh khắp Thiên Nam đại địa, trở thành đệ nhất nhân dưới 3 vị đại tu sĩ Nguyên Anh hậu kỳ mà không ai dám hoài nghi. Trước đó, ngay khi phu nhân tông chủ Âm La Tông bị Hàn Lập tiễn bay màu dứt khoát, tên trưởng lão Điền Trọng tức điên truy quét để bắt hắn đền mạng. Tuy nhiên, lão quái này chưa kịp chạm vào một cọng tóc của Hàn Lập đã bị Long Hàm lão tổ Thiên Nam kịp thời chặn đứng, khóa chặt mọi lối đi. An toàn lơ lửng giữa không trung, ánh mắt Hàn Lập lập tức khóa chặt vào Nguyên Minh Đăng, ngọn cổ đăng bản mệnh do Mộ Lan Thánh Nữ bảo vệ nghiêm ngặt. Đây chính là thứ triệu hồi thánh điểu tối cao, đóng vai trò như cột mốc ý chí chiến đấu cho toàn bộ đại quân pháp sư Mộ Lan. Hàn Lập thầm tính toán, nếu cướp được hoặc dập tắt ngọn đèn này, cục diện bại trận của Thiên Nam chắc chắn sẽ đảo ngược chỉ trong một nốt nhạc. Nghĩ là làm, chúa tể, cơ hội Hàn Lập liền áp sát Nhạc Thượng Sư bằng ẩn nặc thần thông từ yêu tộc lệnh bài, biến cơ thể thành một hư ảnh mờ nhạt, hắn liễm khí cực tốt, giấu sạch dao động pháp lực. Vô số lão quái Nguyên Anh trung kỳ của quân Mộ Lan bay lượn xung quanh hệt như ruồi nhặng, nhưng tuyệt đối không một ai phát hiện ra hành tung của hắn. Nhưng đời không như mơ, ngay khi Hàn Lập chỉ còn cách thần đăng vài trăm mét, một bóng đen thần bí bất ngờ xông ra cướp trước. Vừa thò tay định giật lấy ngọn đèn thì bùm, luồng hỏa diễm màu xanh lục bùng lên, thiêu rụi gã kia thành hư vô trong chớp mắt. Nhạc Thượng Sư lạnh lùng nhìn đống tro tàn, thần đăng này không chỉ triệu hồi thánh điểu ngang ngửa hóa thân kỳ mà còn tự động phá giải thuật ẩn mình cực mạnh. Kẻ nào bén mảng đến gần đều bị ngọn lửa bản mệnh thiêu rụi, không còn một mảnh nhục thân. Hàn Lập chứng kiến cảnh đó từ xa thì khẽ rùng mình, mồ hôi hột chảy ròng ròng, kế hoạch lén lút ban đầu chính thức tan thành mây khói. Nhưng đầu óc nhảy số nhanh như chớp, chỉ sau vài giây, một nụ cười danh mãnh đã hiện lên trên gương mặt góc cạnh, một diệu kế trô game cực khét được hình thành. Lúc này ở chiến trường chính, Nhạc Thượng Sư đang đắc ý điều khiển Khổng Tước Thánh Điểu vây công Thái Chân Thất Tử của Thiên Nam và Âm Dương Song Ma. Có Thánh Điểu trợ trận, quân Mộ Lan chiếm thế thượng phong tuyệt đối. Thái Chân Thất Tử liên tục lùi bước, suýt lên bảng đếm số dưới ngọn lửa rực trời, còn Âm Dương Song Ma cũng sắp sửa biến thành món tráng miệng cho con khổng tước khổng lồ. Khoảnh khắc Nhạc Thượng Sư định tung đòn quyết định, bỗng từ dưới mặt đất xuất hiện mười mấy con cự viên khổng lồ, gầm rú lao thẳng về phía nàng. Nhìn qua lũ khôi lỗi trúc cơ kỳ cấp thấp này, Nhạc Thượng Sư nở nụ cười khinh bỉ, với tu sĩ Nguyên Anh trung kỳ như nàng, loại này chỉ là đồ chơi trẻ con, chẳng bỏ dính kẽ răng. Nàng không thèm xoay người lại, chỉ phất tay ném một đóa hỏa diễm từ thần đăng về phía bóng đen điều khiển phía sau. Nhưng nụ cười của nàng nhanh chóng đông cứng, đóa hỏa diễm hung bạo bao phủ bóng đen kia nhưng không hề thiêu rụi được đối thủ. Nhìn kỹ lại, Mộ Lan Thánh Nữ hoàng hồn phát hiện kẻ đứng đó không phải người bằng xương bằng thịt mà là một con khôi lỗi được chế tác giống hệt Hàn Lập như đúc. Đến lúc này, Nhạc Thượng Sư mới giật mình ngã ngửa, kẻ muốn cướp đăng thực sự chính là gã tu sĩ Thiên Nam sở hữu Tích Tà Thần Lôi huyền thoại. Không xong rồi, Nhạc Thượng Sư thất thanh hét lên đầy kinh hoàng, vội vàng thu hồi và bảo vệ Nguyên Minh Đăng. Thế nhưng, mọi thứ đã quá muộn trước tốc độ của anh Lập, ngay khi Nhạc Thượng Sư bị phân tâm bởi 7 khôi lỗi cự viên. Bản tôn của Hàn Lập đã áp sát từ hướng ngược lại, ngưng tụ bàn tay pháp lực khổng lồ màu vàng óng, dứt khoát chộp lấy một ngọn đèn trong số 9 ngọn cổ đăng đang lơ lửng. Trong 9 ngọn đèn kia, thực chất chỉ có một ngọn thật, 8 ngọn, còn lại hoàn toàn là ảo ảnh để đánh lừa đối thủ. Kể cả các đại thần sư Nguyên Anh hậu kỳ cũng khó lòng phân biệt được trong thời gian ngắn. Thế nhưng, như có thần trợ giúp, bàn tay khổng lồ của Hàn Lập lại chọn bừa trúng ngay ngọn đèn thật duy nhất, khiến Nhạc Thượng Sư trợn tròn mắt, há hốc mồm kinh ngạc. Đoạt được cổ đăng, Hàn Lập không thèm gáy bẩn nửa lời, lập tức ôm chặt chiến lợi phẩm vắt chân lên cổ chạy trốn với tốc độ bàn thờ. Nhạc Thượng Sư giận đến run người, thi triển phong độn thuật đuổi theo quyết sống chết đòi lại chí bảo của tộc mình. Nhưng Hàn Lập đâu dễ bị bắt kịp, đúng lúc Nhạc Thượng Sư chuẩn bị áp sát, con khôi lỗi giả dạ bị thiêu lúc nãy bỗng nhiên bộc phát ra luồng ánh sáng tím kinh hoàng. Hóa ra, Hàn lão ma đã nhét sẵn một viên lôi châu chứa đầy Tích Tà Thần Lôi vào bên trong con khôi lỗi này. Một tiếng nổ lớn kinh thiên động địa vang lên, bụi đất và sấm sét ngập trời sập xuống. Nhạc Thượng Sư ở khoảng cách gần nhất hoàn toàn không kịp đề phòng, bị sóng xung kích hất văng ra xa hàng trăm mét. May mắn là nàng có pháp bảo hộ thân tự động, kích hoạt bảo vệ nhục thân, nếu không cú nổ này đã tiễn nàng đăng xuất ngay lập tức. Kỳ dị hơn, con khôi lỗi bị nổ bay mất nửa thân trên kia bỗng sống lại, nửa thân dưới của nó hóa thành hàng vạn con phệ kim trùng màu vàng ròng rậm rạp túa ra như ong vỡ tổ. Đám trùng ba màu biến dị, cực kỳ hung hãn, nhanh chóng xếp thành vô số bức khiên kiên cố chắn ngang đường đi. Nhìn lũ côn trùng cắn nuốt vạn vật, đau thương bất nhập này, Nhạc Thượng Sư tuyệt vọng bị giữ chân hoàn toàn. Khi nàng nghiến răng rút ra một hệ pháp bảo chuyên dụng chuẩn bị vây khốn bầy trùng, thì chúng lập tức tự động tản ra rồi biến mất vào không trung. Hàn Lập bốc hơi, không dấu vết, Nhạc Thượng Sư đứng ngây người giữa chiến trường đổ nát hệt như một chú hề tội nghiệp.
Mất đi Nguyên Minh Đăng, Mộ Lan Thánh Nữ mất sạch uy lực triệu hồi, chỉ biết đứng nhìn trong bất lực. Cùng lúc đó, con thánh điểu khổng lồ đang chuẩn bị kết liễu Thái Chân Thất Tử bỗng nhiên khựng lại, co rút nhanh chóng rồi tan biến hoàn toàn vào hư không. Thái Chân Thất Tử thoát chết trong gang tấc mà vẫn ngơ ngác không hiểu chuyện gì. Ở đằng xa, Long Hàm lão tổ cười híp mắt, mặt nở hoa như nhặt được vàng. Một mình Hàn Lập đã xuất sắc phá giải hoàn toàn ba đại sát chiêu mạnh nhất của Mộ Lan tộc, Huy La Cháo, Đồng Giáp Luyện Thi và Nguyên Minh Đăng. Hắn xoay chuyển hoàn toàn cục diện chiến tranh, đưa Thiên Nam từ thế yếu thành kẻ nắm giữ vận mệnh trận đấu. Ý chí chiến đấu sụp đổ, đại quân pháp sư Mộ Lan bắt đầu tan rã và tháo chạy hỗn loạn. Đúng lúc quân Thiên Nam chuẩn bị càn quét toàn bộ đối thủ, một tiếng gầm phẫn nộ như sấm nổ vang lên từ tầng mây. Kẻ nào đã hạ gục phu nhân của bản tông chủ, ta nhất định phải rút hồn luyện phách kẻ đó. Người vừa tới chính là Phòng tông chủ, một lão quái nguyên anh hậu kỳ đáng sợ của Âm La Tông từ Đại Tấn sang. Hàn Lập đang ôm đèn chạy trốn, nghe thấy tiếng gầm thì giật thót mình, lập tức kích hoạt Phong Lôi Xí chạy trối chết. May mắn Hợp Hòa lão bà đã kịp thời xuất hiện, kìm chân Phòng tông chủ. Trong khi đó, trưởng lão Điển Trọng đi cùng cũng bị ba vị nguyên anh trung kỳ của Thiên Nam hợp lực vây công ác liệt. Trận chiến hoành tráng đang bùng nổ thì đột nhiên, một nhóm pháp sư Mộ Lan từ đằng xa điên cuồng bay tới gào lớn, dừng tay lại, Thảo Nguyên xảy ra đại biến rồi, đừng đánh nhau nữa. Tin tức chấn động lập tức khiến chiến trường im lặng đáng sợ. Hóa ra, lợi dụng lúc hai bên dồn toàn lực ra biên giới đánh nhau, thế lực đột ngột nhân ở phía Bắc đã bắt tay với các tông môn lớn của Đại Tấn đánh úp, chiếm đóng hơn một nửa địa bàn của Mộ Lan tộc. Hiểu rõ đạo lý môi hở răng lạnh, nếu Mộ Lan hoàn toàn bị nuốt trọn, Thiên Nam chắc chắn sẽ là mục tiêu xâm lăng tiếp theo. Hai bên quyết định quay xe lịch sử, ký kết hòa ước và bắt tay liên minh để cùng chống lại kẻ thù chung đột ngột nhân. Để giải quyết vấn đề vô gia cư, Thiên Nam đồng ý cắt hai quốc gia giáp ranh Thảo Nguyên làm nơi định cư mới cho họ. Biên giới đại chiến chính thức khép lại, Hàn Lập cùng các tu sĩ Thiên Nam rút lui về Thiên Nhất Thành nghỉ ngơi. Người cay cú nhất sau trận này chính là Phòng tông chủ Âm La Tông, sang Thiên Nam giúp đỡ đồng minh. Kết quả là phu nhân bị hạ gục, mất 10 nguyên anh huyết thi, hàng ngàn đồng giáp luyện thi và bị Hàn Lập nẫng mất trí bảo Quỷ La Chướng một cách trắng trợn. Phòng tông chủ tức phát điên, gửi một phong chiến thư sinh tử đầy thách thức tới tay Hàn Lập. Hàn Lập nhận thư xong bơ đẹp luôn, cười khẩy thầm nghĩ, một lão quái nguyên anh hậu kỳ đi khiêu chiến một tu sĩ nguyên anh sơ kỳ như ta, bộ không biết ngượng hay sao mà ta phải đồng ý, lén lút chuồn đi phát tài không phải là sướng hơn sao? Cuối cùng, về phần chiếc Nguyên Minh Đăng, Mộ Lan Thánh Nữ vì muốn đòi lại trí bảo nên chủ động gặp Hàn Lập thương lượng. Vì hai bên đã là đồng minh, Hàn Lập không thể giữ mãi, nhưng với bản tính không lợi không làm, hắn sòng phẳng ra điều kiện, muốn lấy lại đèn thì phải dùng 2 cân canh tinh quý hiếm để trao đổi. Mộ Lan Thánh Nữ nghe xong suýt chút nữa thì ngất xỉu. Người Mộ Lan lúc này nghèo rớt mồng tơi, nhà cửa thì bị chiếm, không góp tài sản của cả tộc khắp nơi, cuối cùng cũng chỉ tìm được một mẩu canh tinh nhỏ bằng ngón tay. Hàn Lập nhìn vật tuy nhỏ nhưng chất lượng cực cao, tặc lưỡi nhận lấy rồi sòng phẳng trả lại chiếc cổ đăng cho Thánh Nữ. Giải quyết xong mọi ân oán và rắc rối, Hàn Lập hào hứng nhảy lên ngự phong Sa Phi như bay trở về Lạc Vân Tông. Sau bao nhiêu năm tháng bôn ba, nguy hiểm, chịu đủ mọi khổ cực, giờ đây hắn đã không còn là một chú cẩu độc thân tội nghiệp nữa rồi. Hắn đang vô cùng háo hức được trở về để đoàn tụ với Nam Cung Uyển. Tuy nhiên, khi trở về lại phát hiện ra người mình thương đang gặp biến cố. Liệu rằng mọi chuyện sẽ tiếp diễn như thế nào? Theo dõi tập tiếp theo trên kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Đừng quên nhấn like, đăng ký kênh để không bỏ lỡ nha. Xin chào và hẹn gặp lại.